Xin được chào đón tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Chuyện phim cuối tuần. Các bạn mến, như thường lệ thì chúng ta sẽ tiếp tục câu chuyện ở tuần trước. Đó chính là chủ đề những chuyện và khóc dở cười khi mà chúng ta đi du lịch cùng với lại người yêu. Và chúng ta cũng sẽ gặp lại những gương mặt thân quen ở tuần trước. Xin chào mọi người ạ. Xin được chào đón ca sĩ Emma Nhất Khanh. Xin được chào đón Bảo Phương, MC Kiều Ngân, cơ trưởng Quang Đạt, người mẫu Tuấn Kiệt và diễn viên Thùy Anh. Đây là đội Việt Nam. Và bên đội ngũ nước ngoài, chúng ta chào mừng Uzi từ Hàn Quốc, Adi đến từ Ba Lan, Brian đến từ nước Mỹ, Hồ Khánh Linh đến từ nước Nga, Vanessa đến từ nước Mỹ và anh Nam đến từ nước Séc. Và bây giờ thì trước khi mà cùng đến với chủ đề của ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đến một cái phần rất là quen thuộc và thú vị, đó chính là lớp học tiếng Việt căng thẳng. Em mới về à? Dạ em mới về. Thì em cứ ngồi ở đây em nói chuyện với anh một chút được không? Em thì hôm nay mặc đẹp thế thì đó rất là em nhiều tiền luôn. Em mặc đẹp thế để làm gì ạ? Dạ em đi uống cà phê mà nó nóng bởi vậy. Nóng. Dạ tại vì Sài Gòn nóng lắm đi xíu. uống cà phê với ai ạ? Dạ với lại bạn gái của em. Bạn gái tên là gì ạ? Tên là Dung. Đúng. Nhưng mà anh không nhớ là em có bạn gái nào tên là Dung. Có chứ anh, bữa hôm mình đi ăn sinh nhật có khoảng 50 người đó, có Dung ở trong đó, anh nhớ không? Không nhớ đâu. Là anh không tin em đâu. Anh nghĩ là em đang nói dối với anh. Em thì đối với anh không bao giờ mặc đẹp như thế này. Anh nói là em đi với anh là em không đẹp hả? Anh nghĩ là em có hẹn hò với anh khác. Ủa, mỗi lần sửa soạn anh đâu khen gì đâu, anh mới nói là em không đẹp mà. Thì chung là anh không tin đâu. Anh nghĩ là em đang nói linh tinh quá và như này thường có cái gì ở trong túi đó Đồ bạn em cho thôi. Thì cho anh xem đi. Anh không tin em hả? Không, anh yêu em, chính vì vậy thì anh muốn xem là em được tặng cái gì. Ở đây túi đẹp nhỉ, có cái hộp. Cái gì đấy? Đây à? Đi chơi với bạn gái à? Bạn gái của em là may áo quần. Nói dối. Là buổi sáng thì em có quen gì ở nhà không? Không, tôi đâu quen gì đâu. Thì máy điện thoại của em ở đâu? Điện thoại em đây nè. Đấy à? Và cái này là cái gì ạ? Một cái là điện thoại đi làm, cái kia là đi chơi. Trả lại đi. Em đi ngủ nha. Không được, người xem nhỉ. Ở đây có cái nhắn tin nhắn của ai đấy nha. Xem nhỉ. Cuộc tình tôi ngày 14 tháng 2 2019 là 300.000. Em đọc đi. Tất nhiên là cái này là hãng điện thoại em nhập tiền vô á anh. Cái đó không tin. Thì đó là phải... Anh phải học tiếng Việt là em mới tin được. Tại vì anh không có đọc. Đúng. Rõ ràng là cuộc tình tối ngày 14 tháng 2 2019 là 300.000. Có nghĩa là em đã đi ngủ với ai đó và được 300.000. Cước tính anh. Cái tiền 300.000 là bỏ vô điện thoại anh. Bây giờ anh không tin á, anh cứ gọi thử điện nè. Cho anh xem nhé. Tổng đài dịch vụ mạng di động 3G xin thông báo cước tính tới ngày 14 tháng 2 2019 của khách là 300.000 đồng. Quý khách vui lòng thanh toán sớm. Xin lỗi em. Ở trong cái túi này có cái gì là cái thư của người yêu của em à? Ủa thật sự anh em cũng không biết là cái gì á. Bạn của em gửi cho em với anh á. Em mở ra mình xem đi. Thì xem có gì ở trong nha. Em thử đọc 3 lần rất là nhanh. Cho vui. Cho vui, cho ai vui. Cho anh vui. Mật, mộc,
một mút muốn bớt hại mút mụn bớt móc mặt mập. Rồi anh thử nha. Mặt mập mọc một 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 bọc, hai một một bọc mọc mặt mập. Dễ mà. Dễ thì anh làm nhanh hơn đi. Mắt mập mọc một một bọc, hai một một bọc mọc mặt mập. Hơi khó nha, vì kiểu là Cái này là em chịu thua luôn á. Mặt mập một một mụn bọc, hai một mụn bọc một mặt mập, mặt mập mọc một mụn bọc, hai một mụn bọc một mặt mập, mặt mọc một mụn mụn bọc, hai một mụn bọc một mặt mập. Khó à. khó nha. Thôi đi ngủ. Hãy cùng tiếp nối câu chuyện của tập trước. Thấy có một người con trai cứ nhìn hoài luôn, nhìn phòng kiểu Nhìn Uzi hả? dạ kiểu ủa nó có bị gì đâu, mình không biết ai luôn á. Hay người ta thích Uzi thì sao? Không có, đó là người Hàn Quốc luôn á. Người Hàn Quốc luôn. Tức là không thích nhau được à? Vẫn được. Sao vậy, mình đang kể chuyện xỉn mà. Có thể thấy tuần trước rất là nhiều những câu chuyện thú vị rồi. Và để xem rằng tuần này thì những câu chuyện đó sẽ dẫn chúng ta đi tới đâu nữa. Mời mọi người bắt đầu. Vô. Rồi, chúng ta hãy cùng đến với những câu chuyện tiếp theo coi nè. Câu chuyện có nội dung như sau. Chiếc giường khi sáng và khi tối là hai sắc thái khác nhau. Ai là chủ nhân của câu chuyện này? Em à? Xin mời em à. Nhưng mà em phải thú nhận thật với mọi người một chuyện là em chưa bao giờ đi du lịch xa với người yêu ạ. Ủa vậy chứ cái này là sao em? Cái này là bạn của em ạ, là em đi du lịch với cả hội bạn của em. Thì trong cái lúc mà bọn em đi du lịch với nhau thì cái câu chuyện này là của một cái couple đi cùng ạ. Một cặp khác. Lần đầu tiên tham gia chương trình là em không có gì để kể, em kể chuyện bạn mình luôn. Không phải đâu, xấu hổ á. Em quá tốt với bạn mình luôn. Tại vì em không có người yêu để đi du lịch xa cùng. Okay. Anh hy vọng là chúng ta sẽ không bao giờ là bạn cùng nhau hết. Thì lúc đó bọn em đi du lịch tại Vũng Tàu. Thì tại vì cái phòng của cái couple đó là cái phòng to nhất, thì bọn em nhường cho bọn nó cái phòng to nhất. Thì thường sẽ bọn em tập trung chơi bời hay là tập trung gặp mặt nhau sẽ tập trung ở cái phòng của hai bạn couple đó. Thì theo như thường lệ buổi tối thì bọn em tập trung vào phòng của mấy bạn couple đó để mà chơi các kiểu này nọ. Thì lúc mà theo thói quen của em vào phòng của người ta là em không biết tại sao thì em sẽ thích leo lên giường em ngồi, em nhún cái kiểu. Thì khi mà em ngồi ở cái giường đó thì em cảm thấy cái giường đó nó rất là bình thường, nó có độ không em? ok Hồi tốt không? đang hồi tốt rồi, cũng không có lắc lư gì hết trơn á. Thì em thấy cũng vui, xong rồi vui xong rồi chơi xong Vui quá rồi. chơi một mình nhún không chơi với tất cả mọi người trong phòng đó, nhún đó. Xong rồi sau bọn em chơi xong nhún vậy đó hả? em thích nhún Thói quen ngộ hay Thói quen là vậy luôn. tất cả các bạn cùng lên giường và nhún để cho không Cái chuyện này có vẻ lạ chứ. Tức là kiểm tra cái gì có tiếng. Thói quen ấy. May là em có người yêu. Thật ra là không có gì bậy hết. Em chưa có người yêu. Vì bạn này mới quá, hiểu không? Mình phải hỏi kỹ cụ thể từng chút. thì ok thì cái giường nó nhún đã thì mình thích thì mình lên thì mình nhún. Ok. Cho em mang một tràng pháo tay. Dễ thương quá ha. Đi chơi xong rồi vô phòng bạn, ê cho tôi nhún thử. Xong rồi nhún, ê vui quá tụi bay ơi. Xong rồi bọn em chơi xong rồi bọn em ai về phòng đấy thì em về phòng em ngủ. Xong rồi sáng hôm sau bọn em lại tập trung ở phòng của cái couple lại đó. Không để tập trung đi chơi tiếp, nhưng mà lại theo thói quen em lại lên giường em nhún kiểu. Là em có thói quen là em vô phòng ai em lên giường liền. Mà nhún ra độ đàn hồi Ra đồ đàn hồi. Đó là một cái nghề xong luôn. cái lúc mà em lên cái giường vào buổi sáng thì em thấy nó khác với buổi tối á. Đầu Khác tiên cảm là giác em rồi. em nhún em thấy nó cứ bị lởm á. Nếu mà nhún nhiều thì nó sẽ bị vậy đó em. Đêm người ta nhún nhiều quá. Lắm là sao em ở đây không ai hiểu hết trơn á. Kiểu là tối thì nó sẽ kiểu từ từ đúng không? Thì sáng thì nó cứ bị
Anh hiểu rồi, anh hiểu rồi. Cảm giác giống như là mình bị rớt xuống một cái hố đen vậy đó. Nó cứ bị lặp lại là kẹt, nó cứ bị cái kẹt đàn hồi của nó. cái nó cứ bị kẹt cái xong cái em thấy lạ thì em nhúng Dở thêm lên. nữa. Sao không dở lên? Em tiếp tục nhúng, em tiếp tục Tại nhúng. vì em phải nhúng thêm nữa thì em mới chắc chắn được là cái gì nó có bị lởm thiệt không. Thì xong rồi em nhúng thêm mấy cái nữa thì em thấy nó lởm thiệt. Xong cái em mò xung quanh thì tại em tò mò mà. Xong cái em nhìn xuống dưới chân giường thì em thấy cái chân giường nó bị quẹo bằng bên. Nhưng mà kệ người ta đi phòng của người ta. Hoặc là do bà sáng bà nhúng nó bị quẹo á vậy. Không, trước khi tôi về phòng tôi có nhúng thêm vài cái nữa tôi thấy nó vẫn bình thường. Đó, vậy là chắc sau khi nó đứng dậy xong là bị quẹo đó. Trời mà anh nói thiệt luôn, chưa bao giờ thấy một đứa bạn nào như em luôn á. Như là qua rồi nhúng rồi kiểm tra 4 chân giường rồi có bị hư cái gì, xong rồi sáng ngày sau kiểm tra lại thêm lần nữa. Không, xong rồi thì em thấy em nghĩ là chắc cũng có gì đó sai cho nên là em im luôn. Không, ở đây không có cái gì sai hết, người sai là em thôi. Ủa em hả? Sao vậy? Người ta làm gì kệ người ta chứ, tại trong phòng của người ta mà. Thì em có kể gì đâu, em chỉ bảo là cái giường. Em kể muốn hết chuyện ta luôn, em không kể gì hết. Em kể hành động của em mà thay luôn cho câu trả lời luôn á. Có bao giờ Đạt gặp có một người bạn nào mà duyên dáng giống như em Mai chưa? Thực ra thì Đạt thì cũng gặp một cái chuyện tựa thôi, và mình nghĩ là cũng có nhiều người cũng gặp cái tình huống đấy rồi. Tức là mình đang ở trong phòng rất là bình thường, ngồi nói chuyện với bạn gái hay là gì, nói chuyện với ai thôi thì nghe thấy phòng bên cạnh có những tiếng động rất là kỳ lạ. Lần đầu tiên mà nghe thấy cái tiếng đó ấy, nó vào khoảng 4 giờ chiều thì mọi người rất vui đúng không? Tôi thấy trời ơi vui quá. Nghe cái tiếng gì ạ? Anh nghe tiếng giống như là em nhún á. Tiếng em nhúng với em Tức là đó, nó 4 giờ chiều. Xong rồi đến một lần nữa, tức là mình đi ăn tối về rồi, khoảng 9 giờ tối lại nghe thấy cái tiếng đó. Và đến sáng hôm sau 9 giờ sáng lại nghe tiếng đó nữa thì tự nhiên nó lại nó cảm thấy something wrong đúng không? Người đó rất là thích Dũng á. Và lúc mà buồn cười nhất là lúc mà đi ra khỏi check out khách sạn thì nó là cái tầng dưới và tầng trên, thì đi ra chung với nhau. Và đấy là hai người tương đối là lớn tuổi, tầm 50-60 tuổi rồi đó. Wow. Thì không phục. Chắc là người ta thích nhún thôi chứ còn nhưng mà nhất là nhiều khi mình ở cái tầng dưới mà cái tầng trên mình nghe thấy cọt kẹt nó rất là không biết họ làm gì, có thể họ chơi một cái trò chơi gì đấy giống như em đang nhún thôi. Tại vì đúng không, tại vì bình thường thì có những người có sở thích nhún một mình như em Mai, có những người có sở thích nhún nhiều người. Em thích nhúng một mình, Mình cũng chỉ thắc mắc là họ làm cái gì thôi đúng không? nhúng một mình. Không, anh nghe tiếng nhúng thì về, còn ấy em nghe tiếng hú nè. Năm ngoái lúc đó Hà Nội lạnh lắm, cũng khoảng 10 độ á. Không biết là anh trợ lý, bé trợ lý đặt cho em một cái phòng, cái đó là motel chứ không phải là hotel nữa. Thì lên trên cái phòng, nhưng mà cái phòng đó là phòng áp mái nữa. Thì tức là nó rất là nhỏ và người ta ngăn thì ngăn bằng thạch cao á, chứ không phải là tường á. Giống như cái buồng hay mình bước vô đó, chứ cái phòng rất là nhỏ. Mình nằm xuống, mình vừa mới thay đồ ra tự nhiên mình nghe tiếng hú. Ô, ở trên này có thú đấy. Mà 11 giờ đêm nha, 11 giờ đêm nha, mình kêu chết quái lạ, trên này có nuôi thú hay nuôi con gì. Rồi ai về đâu, phòng bên. Nguyên đêm nó ngủ không được nữa anh ơi. Tại vì phòng dách kế bên dách mà. Ê, nhưng mà tính ra nghe như vậy ngại lắm luôn á, mắc cỡ lắm. Còn tiếng gì nữa không? Không đâu em. Thật ra là khi mà em sẽ ngại cái chuyện đó khi mà em ở một cái độ tuổi trẻ nhất định. Em sẽ cảm thấy cái chuyện đó là cái chuyện đó nó kỳ cục lắm. Nhưng mà khi em đã cỡ tuổi như Adi rồi đó thì cái chuyện mà là đi khoái lắm. Có không Adi? Có 2 câu chuyện luôn. Khuyên mãi cho Bảo đấy. Thế là một lần mình có chuẩn bị dẫn tour ở Hà Nội. Thế là mình luôn là thuê một cái phòng ở khách sạn rẻ tiền nhất đấy để giảm bớt chi phí cho khách. Cái bạn biết không, ở trong mấy cái hostel ở Hà Nội bình thường cái tường giữa nhà vệ sinh của phòng này và nhà vệ sinh của phòng kia, cái tường nó rất là mỏng. Và cuối cùng là một lần 3 giờ sáng mình tới Hà Nội, mình tới khách sạn, mình muốn đi ngủ bởi vì sáng hôm tiếp 6 giờ phải đi ra sân bay Nội Bài rồi thì là đi xa. Ok, nằm xuống chuẩn bị đi ngủ, tắt đèn, ok, gần như ngủ rồi thì nghe cái tiếng này. Càng ngày càng nhanh dần vậy luôn. Thế là mình cứ ôi trời mẹ. Nhưng mà sau đó là cứ đợi 5 phút, 10 phút, 15 phút nó vẫn nó kéo dài lâu quá, cuối cùng là mình bực bội quá bởi vì mình phải đi ngủ để sáng hôm tiếp có đủ kiểu trí não nó hoạt động bình thường để mình có thể dẫn tour. Sau đó mình cuối cùng là mình bực bội quá, mình kêu là nhảy lên. Thế là sau đó là cứ Bắt lại từ đầu. sau đó mình đi ngủ, ok, bình thường. Lên.
Mình hay, nha, nếu hai bạn ấy, cái này là kinh nghiệm. Ok. nếu hai bạn đang xem cái chương trình này thì mình rất là xin lỗi, nhưng mà lúc đó mình đã phải đi ngủ nhá. Xin lỗi vì làm cái bạn mất cảm giác. Thôi bây giờ mình thoát, mình nhúng ra khỏi chủ đề luôn được không? Mình đừng có nhúng cái giường để mình nhúng ra khỏi chủ đề này đi. Ok. Hay là mình nhúng có một câu chuyện nào đó khác được không? Có hay có một câu chuyện nào đó mà cũng liên quan là đi du lịch với lại bạn bè mà ở chung phòng của mình không? Bên đây, phía bên đây. Chắc em có. Em có luôn. Ok, Dạ. xin mời. Em có nhúng giống Emma không? Dung khác nhau. Nhúng khác nhau à? Nhúng khác. Chị nhúng ở đâu? Chị Xem nhúng ở là có bao đâu? nhiêu loại, bao nhiêu kiểu nhúng. Rồi thì em bắt đầu từ đầu nha. Ừ. Thì một lần á em đi chơi cũng với bạn bè của em á, nhồn bạn bè luôn á. Thì ở nhóm đó không có người yêu của em, chỉ có một người em hơi thích crush thích thôi. Rồi thì mình ra Campuchia, ra đâu đẹp lắm, vô khách sạn hết phòng. Ngày lễ mà chỉ có một phòng cuối cùng thì em phải chia phòng với bạn em là con trai. Là hai người thôi. Đúng rồi, chỉ em và bạn em thôi. Và thiết ra thì với người nước ngoài thì chuyện đó cũng khỏi bình thường. Và mình cũng là người lớn và biết em, nói chung biết mình làm cái gì. Và đó là cũng bạn em cũng lâu rồi. Không. Mình là người lớn. Khánh Linh nói cái câu mà là Mình là người lớn, mình biết mình làm cái gì. Mình biết mình làm cái gì nghe. cái câu đó là đúng với mọi người nhưng sai với lại Adi thôi. Không có ý đó đâu, trời ơi anh ơi, mặt cỡ lắm mà. Nhái rồi đó. Thì ok, giữa farm sạch sẽ cũng ok, cũng không có chuyện gì hết. Rồi chơi sáng đến tối rồi vui lắm. Rồi buổi tối về farm rồi tắt đèn đi ngủ. Rồi không có chuyện gì xảy ra. Rồi buổi sáng em ngủ dài trước. Em thấy em ngủ gần bạn của em. Còn một bên của bạn của em màu đỏ hết, giống như bị dưỡng hay cái gì đó. Có con gì cắn á, giống như côn Hay là trùng em gì ngủ đó. em cắn người ta mà Không, em không có cắn. Nếu em cắn thì sẽ khác. Rồi em sợ luôn, em hết hồn luôn á, không biết làm sao nữa. Rồi ra hỏi bên khách sạn và người ta nói là tại vì phòng của mình là phòng cuối cùng và gần nước và ở đó có rất nhiều con muỗi. Còn Rồi. Thôi. Dạ. Kinh nghiệm là trai đơn gái chiếc mà đã có lỡ ngủ chung phòng rồi thì thà là mình cắn nhau đi. Mình không cắn nhau cái tiên để cho con muỗi nó cắn hay không? Đúng rồi. Nó không có được cái gì hết. Đúng rồi. Thì cái tình hả? Coi như là chỉ vậy thôi chứ không có một cái gì nữa hết. Dạ không, giao tiếp với muỗi. Với muỗi thôi đúng Dạ. không? Mà giao tiếp với nhau mà là nhớ muỗi. Rồi ok, đó là câu chuyện của các bạn. Thú vị nhỉ. Rồi câu chuyện tiếp theo nha, để coi của ai. Không gì sung sướng bằng được ... kịp thời. Cái ... này mới là quan trọng. Bây giờ mình đoán cái 3 chấm này là cái gì đi. Em nghe cái câu này không thì sung sướng bằng được đi vệ sinh kịp thời. Hoặc là ôm ấp gì đó kịp thời. Ôm ấp kịp thời, đâu có gì đâu ôm ấp là ôm chả được. Ai biết đi. cái đó thì cũng lãng mạn Nhưng mà hơn, sung sướng mà. Sung Cái từ sung sướng sướng ở đây mà. nó rất Là được là thôi. đúng rồi, keyword ở đây. Đúng rồi, sung Được sướng. không? Sung sướng. Bây giờ Linh thử đoán coi 3 chấm ở đây là gì. Em nghĩ là chắc do vệ sinh. Về vệ sinh. Ok. Có vẻ như cái lúc đó kịp thời là ai cũng sướng nha. Đúng rồi. Cái đó là của Nam ạ. Của Nam. Ok. Dịp đó rất là lãng mạn thì đưa vợ qua Pháp, qua Paris chơi và muốn lên tháp Eiffel. Nói chung là Nam và vợ thì trước khi lên tháp Eiffel thì đi ăn ở nhà hàng ở trung tâm Paris chơi đẹp, thì bọn mình quyết định ăn ở ngoài vườn của nhà hàng đó. Thì bọn mình ngồi xuống và gọi đồ ăn, nhưng mà tự nhiên vợ bị mất vệ sinh thì đi vào nhà hàng đi tìm, nhưng mà ở trong đó có một anh bồi bàn hơi khó chịu vì có quá nhiều khách hàng không ăn uống gì hết, sử dụng vệ sinh và ra khỏi. Thì anh bồi bàn hỏi vợ là chị ơi, chị là khách hàng ở đây không? Nói bằng tiếng Pháp thì vợ hơi khó hiểu và cũng là vợ hơi bị căng thẳng rồi thì chắc là không nghe được rõ. Thì vợ sợ hay là ngại và bảo là không, vì không hiểu anh ấy hỏi gì, và vì trả lời là không thì
anh ấy đuổi vợ ra đi vào tường là vợ chỉ là cái khách du lịch muốn sử dụng vệ sinh và không muốn tốn tiền ở đó đâu. Tây ba lô. Tây ba lô, đây là Đông ba lô. Cái này gọi là ta ba lô. Đông ba lô hay là Đông ba lô. Thì khi đang đuổi vợ ra thì gặp Nam và tự nhiên là anh bồi bàn rất là xấu hổ là có tội như vậy là đã đuổi khách của mình. Nhưng mà lúc đó thì bọn mình vẫn ăn ở đó nhưng mà vợ không thấy ngon chút nào. Vợ vô cùng bị stress và bị áp lực và như vậy là sau đó thì anh ấy đã xin lỗi nhưng mà cái đó không giúp gì hết. Nhưng mà cuối cùng thì vẫn mất vệ sinh nhưng mà không đi được vì quá bị stress, quá bị áp lực. Và cuối cùng là bọn mình vẫn quyết định lên tháp Eiffel. Bạn này bảo là ở tháp Eiffel ở trên không có phòng vệ sinh nhưng mà thực tế là có. Và cuối cùng là hai vợ chồng lên đỉnh tháp Eiffel, độ cao là 300 mét. Thì vừa đi vệ sinh vừa ói ở trên tháp Eiffel. Và Nam thì không nghĩ là có quá nhiều người đã được ói ở trên tháp Eiffel. 300 mét mà đi trội sướng lắm á. Nhưng mà cái đoạn leo lên đó mà cái đoạn nhập nhằng á. Cái đoạn đó thì hơi khó chịu. Leo lên đó. Nhưng mà cái cảm giác nó khác không? Cảm giác đi vệ sinh ở trên mặt đất và đi vệ sinh 300 mét thì nó có khác không? Nói chung là em không biết, em không đi ở đó, chưa vợ thôi. Và vợ lúc đó không chia sẻ nhiều. Và tự nhiên là vợ thấy thoải mái hơn thì đi vệ sinh ở đó được. Nhưng mà vì quá bị stress, quá bị áp lực thì cũng là đau bụng và mệt ói. Vì ở Việt Nam thì không có vấn đề gì đi vệ sinh, là nói chung là chỗ nào họ cho đi miễn phí gần như thế. Nhưng mà ở châu Âu thì có chỗ, đặc biệt là ở trung tâm thành phố thì có rất là nhiều khách du lịch thì muốn đi sử dụng miễn phí và không muốn tốn tiền ở đó. Họ có cái chính sách là không cho khách từ ngoài sử dụng vệ sinh của họ. Và vợ thì không hiểu cái đó vì vợ thì sống ở Việt Nam. Ở Việt Nam không phải giống vậy. Nói chung là cái chuyện mà đi du lịch qua một cái nước khác mà đặc biệt là giống như từ Á Đông mà đi qua phương Tây là những cái thay đổi văn hóa rất là lớn mà mình mà không có chuẩn bị tinh thần trước thì đôi khi là mình cũng bị áp lực về những cái chuyện đó nữa. Không, nhưng mà em hỏi nè, người ta nói đó là nhập gia tùy tục. Thì có bao giờ là mọi người tới Việt Nam mà đang đi trên đường mà có gì mọi người tấp vô lề, mọi người đi mà ngay rừng cây hay chỗ nào mà vắng vắng chưa? Ở Mỹ thì có nhiều mà. Mỹ có không? Thì có, nếu mà đang đi du lịch mà đang đi xa đó, bởi vì Mỹ thì có văn hóa là đi xa trên cái xe của mình, đúng không? Vậy thì đi xa như vậy thì xa lộ rất là vắng, thì không có cây xăng, thì lúc nhỏ là thì anh hay đi với gia đình thì cũng vậy thôi. Không có gì bằng road trip ở Việt Nam lúc mà mình đi phượt. Mình chở người yêu ở phía sau. Mình tới cái bản người dân tộc mà chỉ có một cây nhà thôi, 10 cây số mỗi phía là không có gì hết. Dừng lại vì đang phải đi, cả hai đổ phải đi, bởi vì đã đi bao nhiêu cây số rồi. Chạy vào hỏi cô ơi, nhà vệ sinh đâu? Cô thì nói tiếng dân tộc ấy. Cô ơi, nhà vệ sinh đâu? Ok. Chui vào rừng. Ở đâu cũng có nhà vệ sinh hết. Có cái gốc cây rất to. Người yêu đi bên kia, mình thì đi bên này. Không có gì xây dựng cái quan hệ và sự hiểu nhau ấy, sự thông cảm cho nhau bằng cái việc mà đi vệ sinh ở hai bên của một cây. Sau đó là chạy ra ngoài mới phát hiện ra mỗi chân ấy của mình có 10 con vách. Sau đó là mình phải nó không phải là con đĩa. Con đĩa thì ở dưới biển, còn vách ở trong rừng. So like, sau đó là phải cứ chăm sóc cho nhau nữa. Bỏ cái vách, bỏ con vách đấy. Sau đó là mình một mặt đây là cảm thấy hiểu nhau hơn, nhưng mà một mặt đây là không muốn nhìn mặt nhau nữa. Thế ớn rồi. Xấu hổ. Đúng là đi du lịch ha, đi là đúng như là có 100.000 chuyện để có thể xảy ra trong một cái chuyến du lịch ngắn ngày như thế. Thú vị nhỉ. Rồi, câu chuyện tiếp theo nha. Các anh trai đi vũ trường, thiếu tiền bị giữ lại, các cô gái phải quay lại cứu net. Đi chơi xa mà căng quá vậy. Đây là chuyện của Vanessa. Thì ở bên Cali á, là nhiều nhóm bạn á, hay rủ nhau đi Las Vegas. Thì lúc này á, là đi khoảng một nhóm là 40 người đi chung. Cũng có giống như cặp, vợ chồng, người độc thân cũng có. Lúc đó là tới đó bữa tối xong rồi ai cũng thay đồ xong rồi đi strip club. Đi strip là bar giống như thoát y giống như ở bên Thái Lan á. Mà ở bên Mỹ nó khác, nó không phải là đàn ông đi chơi riêng xong rồi để đàn bà ở nhà không,
đàn bà đi còn quậy hơn nữa. Thì giống như đàn ông không á, chỉ có ngồi đó dòm thôi chán lắm. Thì phải có mấy cô tới quậy quậy nhảy đầm rồi nó mới vui. Thì giống như mấy vợ với lại mấy bạn gái đi chung luôn, thì quậy lên nó mới vui. Đi chơi hết vòng xong rồi cảm thấy mệt là tại vì mấy ông kia cũng lái xe đến đó là cũng hơi mệt. Một cái nhóm lớn á là chia thành hai. Mấy anh mà độc thân á thì cũng ở lại đó thôi. Vanessa với lại người yêu cũ của Vanessa cũng ở trong cái nhóm đi về trước. Sau đó thấy ở trong một cái tin group message thấy là hết tiền rồi, người ta giữ ở lại, có ai đến đón mình được không? Lúc đó là nhóm chỉ có phụ nữ còn thích thôi, tại vì mấy ông kia là đi lái xe mệt quá ngủ giống chết rồi. Thì mấy cô là giống như một nhóm phụ nữ là tới đó đòi bạn của mình lại mấy ông kia, tại vì mấy ông kia xài hết tiền mà ATM nó không có cho rút tiền nữa, trả tiền không được, thì mấy phụ nữ tới đấy trả xong rồi đem mấy ông kia về. Đúng nhỉ? Đi chơi xong hết tiền rồi còn có người yêu rồi các bà lấy đón về nữa. Gặp mình mà đi chơi hết tiền là ở lại rửa chén. Gọi là gặp mình mà nói mà đi strip club ở Việt Nam thôi là khỏi về luôn. Có ai từng rơi với cái trường hợp mà đi chơi xa đang đi vui mà tiền hết tiền không? Còn là kẹt tiền chẳng hạn. Em có quên tiền. Có quên tiền thì có. Chứ mới thiếu. Bỏ nguyên cái bóp nhà luôn. Đi chơi xa mà bỏ nguyên cái bóp nhà. Không Đạt là bị lấy hết tiền. Cũng giống cái câu chuyện đó luôn, tức là hôm đấy là một nhóm mình cũng đi gần như là strip club ở Thái á, thì nó rất thoải mái đâu, cả nam cả nữ, cả người yêu cũ của mình đi chung. Các bạn nghĩ là khi mà đi strip club với người yêu ấy, thì bình thường người yêu sẽ rất là khó chịu đúng không? Còn cô yêu cũ của mình thì cô ấy khó chịu theo một cái cách mà không ai có thể expect được, đấy là cô ấy thấy thương cái cô gái làm việc ở đấy quá. Thế là cô ấy lấy hết tiền ở trong ví của mình đi tip cho tất cả các stripper ở đấy. Mà mình không làm được gì nữa mới không tức. Có làm được đó. Mà mình không làm được gì nữa mới tức. Tức là cũng là thiếu tiền, như đây là bị lấy hết tiền. Rồi. Thấy không, vậy mới giữ chồng được chứ, là tại vì xài hết tiền rồi là chồng hết chơi được rồi. Mày giữ thể diện cho chồng luôn hay không? Đi chơi là chơi tới luôn. Nhưng mà thương thật, kiểu mắt rơm rớm luôn đấy, rơm nước mắt luôn đấy. Chơi mà không còn gì luôn á. Kinh nghiệm mốt đừng bỏ tiền mặt cho mình. Đi trước một bước đó anh, đi trước một bước. Bây giờ là mình phải tổng kết lại, mình rút lại những cái kinh nghiệm khi mình đi du lịch nè. Thứ nhất là mình phải chuẩn bị về mặt tâm lý nè, Tiền bạc, tài chính nè, về mặt tinh thần, tất cả. Thời tiết luôn hả? thời tiết đúng hả? Thời tiết khó đoán lắm em ơi. Thời tiết từ khi tới đó mới bị. Đó là những cái mình cần phải chuẩn bị. Rồi trong lúc mà quá trình mình đi á, thì nếu mà thấy cái gì mà lạ quá thì nó không được đụng vô. Thật sự không phải là kinh nghiệm luôn á, tại vì mình không biết được rằng là giống như mình qua nước ngoài đi mà tin cái đồ đó của người ta, cái vô tình mình lụm lên, cái người ta hiểu lầm mình là cái gì thì mình lại bị dính vào những cái trường hợp cái văn hóa khác, đúng một cái khác, văn hóa khác, xã hội khác. giống như là ở nước ngoài mà đặc biệt là ở châu Âu đi, mà một đứa bé nhỏ nó bị té ở Việt Nam mình thì kiểu thấy nít té là lại đỡ, mà đôi khi mình đỡ như vậy là ba mẹ không hiểu đâu, ba mẹ có quyền kiện mình, thì đôi khi lại là những cái điều đó lại làm cho cái cuộc đi chơi của mình mất vui. Đó, cho nên mình cần phải chuẩn bị rất là nhiều những cái điều đó để giúp cho cái cuộc chơi của chúng ta trở nên vui hơn và nó trọn vẹn và bình yên, chứ đừng có bão tố quá. Đi chơi mà bão tố quá không có vui đúng không anh Aaron? Có khi là nó gắn gắt mọi người, có khi là nó làm cho mình chia tay luôn. Dạ đúng, đôi khi là từ những cái chuyện nhỏ đó mà làm cho chúng ta chia tay luôn, đôi khi đó cũng là một điều không tốt nữa. Rồi rất là cảm ơn khách mời ngày hôm nay, cái chủ đề thú vị, những cái câu chuyện liên quan tới cái chuyện du lịch khi mà chúng ta đi chơi với nhau. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau khung giờ quen thuộc của chương trình là vào lúc 22h30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và các bạn có thể xem trên kênh YouTube MCV Media cũng như là kênh Love TV. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau ạ. Xin chào.